amazing performance and artworks. And now I will say my poem with the title, My Life is a Poem. I will read it in Vietnamese. Sống như một bài thơ, em biết mình đang bay trong vòng tay người đàn ông mơ ước, thấm vị ấm nồng, mắt nhắm để trí óc mở ra, nụ cười lan xa thật lạ, bởi khi ta bên nhau không quá khứ buồn đau, chẳng tương lai u tối, những lo lắng tai ương và nỗi sợ chẳng cách nào chạm tới được làn thơ. Đã bao giờ em biết tình yêu là sáng trăng, thiên đường là có thật ngay trong trái tim này, sự lặng im cũng tràn đầy ý nghĩa, chỉ một lần bay hạnh phúc đủ cả một đời. Thank you. Raggiungendo i ragazzi ideali. Abbracci caldi, vita aperta. Chiudi gli occhi, vuole dire meglio come la vita. Nessuna preoccupazione quando sono vicini. Nessun passato vittorioso, nessun futuro più. Che ci può toccare adesso? Non ho mai saputo. Che l'amore è così puro. Il paradiso all'interno. Anche il silenzio può parlare, una volta per tutta la vita.